Để cho anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Siro Win, Siro về Đặc Vi. Rất vui vì hôm nay được gặp nhau với những clip và chào mừng anh em trở lại với series tân thủ. Thì hiện tại mình đã đạt cấp độ 55. Chung thì khá là nhọc nhằn luôn anh em ơi. Cày cái này nói chung thì cũng không phải dễ đâu anh em. Đối với anh em thì dễ thôi. Mình đã chưa bộ Rami rồi này. Đối với anh em thì dễ thôi. Anh em có thể cày một ngày thôi, được lên 50, rất là đơn giản. Anh em rất là nhiều anh em, mình thấy rất là nhiều anh em comment sao mà cày lâu thế, tôi một ngày cày cấp 50. Ok, bạn cày cấp 50 đó là bạn chơi một mình của bạn, ok. Còn mình là mình làm clip nha anh em, cho nên là mình phải cày, mình phải dừng lại anh em. Mình không thể nào mà cày nhiều được, mình phải dừng những cái đoạn mà mình có thể chỉ cho anh em. Rất là nhiều bạn là tân thủ là bạn ấy không biết những cái gì đó, cho nên là mình phải stop lại, mình phải cày từ từ, mình phải làm từ từ. Chứ mình rất là muốn cày một lượt, mình một cày một phát là lên lực chiến luôn anh em. Ai mà không muốn được càng mạnh đúng không? Nhưng mà series tân thủ này của mình tạo ra là nhằm mục đích là giúp cho những bạn là chưa biết những cái gì chưa biết thì có thể biết, cho nên là vấn đề là như vậy. Cho nên là mong anh em thông cảm cho mình, ok. Nói chung thì cứ theo dõi clip từ từ nha, nó sẽ hấp dẫn hơn. Những cái clip, những cái phó bạn quá khứ chúng ta không có dịp để nhìn lại, nhìn nhận lại, cho nên là bây giờ cái series này giúp cho chúng ta nhìn nhận lại những cái phó bạn đó, những cái con boss skill như thế nào, rất là hay luôn. Rồi, chúc anh em một ngày vui vẻ và xem clip mình thì đừng quên để lại một like, một subscribe đăng ký kênh. Có quảng cáo thì nhớ click cho mình nha anh em. Giờ mình sẽ đi chiêu mộ Nami đã. Nami này là con tướng ngon nha anh em. Khi mà các bạn có được Nami là anh em nên chơi, mình khuyên anh em là nên chơi. Bổ sung một cái lượng gọi là sát thương ma khí cho tem. Ok, bây giờ mình sẽ chọn một đứa rời đội, đó là Seiyo đi. Sau đó chúng ta sẽ chiêu mộ Nami. Đó, 30.000 danh vọng. Tiếp theo là Mr. 2, thằng Mr. 2 này cũng khá là ngon nè anh em. Nếu mà anh em bổ sung vô thì cũng được đấy. Ok, giờ mình sẽ mời Nami về. Phải mời nha anh em, mời nó mới về, không là nó không về đâu. Láo thiệt chứ, gì đâu mà ghê thế, phải mời rồi các kiểu. Rồi chọn mốc 8 này, sau đó các bạn huấn luyện thôi. Các bạn có thể nâng cấp phòng huấn luyện ở đây cho nó nhanh lên cấp cũng được. Đấy, cho nó nhanh lên cấp, huấn luyện phát là lên cấp vèo vèo luôn. Đấy, 25 rồi này, thấy không, nên rất là nhanh luôn. Rồi tạm dừng ở đây thôi. Hôm nay không có cái kia ta, ra khơi 30 lần, không quan trọng anh em. Hiện tại mình vẫn chưa nhận được quà của này nữa ta. Thời gian lệnh là 15 tiếng nữa hả? Tức là ngày mai à? Ngày mai mới nhận được anh em. Khá là đau. Mình được thêm, nhận được thêm 5.000 này, 5.001. Xếp hạng đấu trường mình hiện tại là 35 này anh em. Nhận được thêm 5.001 danh vọng là cũng khá là dư sức để đội kia đấy. 30.000 là thêm 5.000 là 35.000 đúng không? 35.000 là thằng này là 40.000. Úi dồi ôi, vẫn chưa đủ anh em. Cày thế. Căng nha. Mr. 2 nhiều thế nha. Ok, không sao hết. Chúng ta cứ từ từ thôi, không có gì phải quan trọng cả. Hôm nay thì đâu rồi, ông Ken đâu rồi? Mình đang định làm gì cho ông Ken mình quên ta, kế thừa đúng không? Mình có cái áo ngon đúng không, cho nên phải kế thừa cho ông Ken chứ. Phẩm chất không vượt quá, vậy là thế, chán thế, chán đời vãi. Để mình coi đây có cái gì ngon không mình đổi cho. Cái nhận này cũng khá là ngon, là nhận 55 rồi này. Người ta là nhận 55 rồi anh em. Mình kế thừa nhận đi, cho nhân vật chính nó đam to một chút. Di chuyển cả bảo thạch tất nhiên thì sẽ mang vào. Đấy, cộng thêm tuyệt chiêu 2k luôn anh em, đừng đùa nhá, cộng thêm 2k đấy. Giờ thì có thể cường quá nhận rồi, cường quá lên 9 rồi nha anh em cường quá tới 9 phút thôi anh em tạm dừng. Đấy, anh em chờ xíu có thể nhận được tiếp. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau vượt phó bản tiếp theo của series tân thủ nha. Đó là phó bản gì đây, hình như phó bản của Swalker. Hiện tại thì mình đã đánh sẵn 4 con đây rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đánh với những con còn lại cho nó nhanh chóng thôi. Đây là một vùng đất sa mạc cằn cỗi, nhưng mà tất nhiên rất là nhiều nhà sống, giống như kiểu xứ sở của Ba Tư đó em. Đây là xứ sở như kiểu xứ sở của Ba Tư ấy, xứ sở của Ai Cập Ba Tư đồ. Đây là mèo đen hả? Mèo biển mà. Người Alabasta cho rằng mèo biển là một sinh vật thần thánh và cũng là một loại đăng nhập vào khí hậu. Mình tự đăng nhập vào tài khoản Facebook chứ. Mèo đen anh em, mặc dù nó là mèo trắng nhưng mà ghi là mèo đen. Không hiểu lắm. Tăng tốc luôn nha anh em, đánh cái lòi mắt luôn, vãi thiệt. Có cả dây, có cả bông tai này anh em, ai đeo cho nó mà ghê gớm thế nha. Wow, lợi hại đấy anh em, đeo cả bông tai là thấy ngầu rồi đấy. Rồi tiếp theo là một con sói, động vật hoang dã sa mạc. Bò biển cung phu anh em ơi, bò biển. Rồi gặp lại mấy con lạc đà với con gấu này nữa.
Bò biển mà lên sa mạc ở nó mới ngầu chứ. Đúng là thiệt là bò biển anh em có thể sống được dưới nước được trên bờ luôn. Bò mà anh em, bò mà sống được trên bờ chắc chắn rồi. Ok, gặp con gấu chó nữa, với con gấu chó này ngầu quá. Đây có kìa, gây choáng anh em, có vẻ như là CC bắt đầu xuất hiện rồi. Ít khi thấy CC lắm, nhưng mà bây giờ CC choáng là xuất hiện rồi này. Ghê quá, căng thẳng quá, bây giờ tụi nó trâu hơn thì phải. Ui, máu không chết luôn kìa, máu sâu ca. Được, mình thích điều này, mình thích những cái sự mạnh mẽ anh em, thích như vậy mới là dân chơi chứ. Rồi đánh nốt này luôn. Sau đó mình sẽ đến với hoang thịt người. Trâu nha anh em, rất là trâu luôn. Giờ muốn mà đi nhanh phát bạn là mình phải gặp lại phải cày thêm rồi. Nhưng mà thôi kệ đi, không sao đâu. Được thôi, cứ đi đánh tàn tàn để xem skill của tụi nó cho nó thích một chút. Bò biển cung phu quá là ghê. Sử dụng cung phu panda, sử dụng cung phu của Châu Tinh Trì. Rồi cái quan thịt gì đây? Quan thịt người sa mạc anh em. Người nào mà đi lạc ở sa mạc là sẽ chết bị nó ăn thịt đấy. Anh em nhớ cẩn thận nha. Nhìn rất là ghê luôn anh em, phun ra nọc độc. Ui giờ phun ra nọc độc ghê quá. Có nọ rồi kìa, để xem nọ là gì. À khá đau đấy, cây dao sắp chết luôn rồi này. Kinh, nói chung là cũng rất là kinh luôn. Đối đầu với mấy cái bọn này giờ thích phải là em, cảm giác trở về thời tuổi thơ, thích phải là luôn. Ok, nhận nhiệm vụ thôi. Cua lớn trong sa mạc hả? À bò cạp gặp bò cạp anh em. Đấy, mấy cái bạn này vậy mới thích chứ, gặp cái con quái thú đánh mới phê. Ok, tiếp tục sẽ là bò cạp sa mạc cho anh em. Và tất nhiên thì mình sẽ đến với boss luôn, không làm mất thời gian của anh em nữa. Cái gì? Cái này là liên tục luôn à, liên tục vậy thì chơi luôn anh em. Mình cứ tưởng là đánh 3 con xong rồi đến bò cạp thì mình sẽ dùng câu thần chú của mình để đánh nhanh 3 con đó để đánh bò cạp luôn. Nhưng mà cái này là xen kẽ cho nên thôi mình sẽ chơi thôi. Có nộ rồi nha em. Tại vì sát thương của mình bây giờ toàn là nhận thôi. Mình cần phải bổ sung một cái lượng ma khí, một cái sát thương ma khí. Cho nên vô cho Nami vô rất là ngon. Với lại Nami đam cũng rất là to. Nami đam rất là to nha anh em. Và có cả hiệu khống chế là giảm nộ nữa, rất là ngon luôn. Cho nên là mình sẽ bổ sung thay cho VV này. Vậy là được, khá là ổn ấy. Rồi bò cạp đầu tiên này. Ái chà, anh này khá là to đấy anh em. Mình nhớ không nhầm là anh này khá là to. Đấy, bò cạp gì có lông ngay mắt nè. Bò cạp nó thành tinh rồi, rất là to luôn anh em. Dùng những cái đuôi mình để chích rất là kinh. Wow, cảm giác thật là phê anh em ơi. Đánh như vậy mới phê chứ. Wow, rất là phê luôn. Rồi, còn tiếp theo. Nhanh. Đánh nhanh thắng nhanh rồi đến với bò cạp thứ hai nữa. Ok. Ken mỏ lết của mình thì bây giờ hiện tại có cái thời trang này nè em. Cho nên cũng khá là ngầu. Mình đang cố gắng kiếm thời trang cho nhân vật chính đây. Nhân vật chính có thời trang thì sẽ mạnh hơn rất là nhiều. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến với con bò cạp cuối cùng của sa mạc này. Ok man. Sa mạc Sahara hả? Không biết là sẽ sa mạc Sahara không. Wow, anh đi chích độc rất kinh nha anh em. Khiến cho mục tiêu bị trúng độc này. Làm mình nhớ lại Crocodile. Cái biểu tượng này nhắc đến mình, làm cho mình ấn tượng nhớ lại Crocodile vậy là. Rồi xong rồi. Con quái thú tiếp theo sẽ là gì nhỉ? Nghĩ chắc là con kỳ nhông ấy. Ủa không phải à? Tiếp theo là con Tashigi anh em ơi. Tashigi. Đúng liệt là ở đâu có smoker là ở đâu có Tashigi. Vãi thật. Đúng như mình dự đoán. Ok, vậy là đánh khá là lâu cho nên là mình sẽ dùng câu thần chú của mình để qua nhanh luôn nha. Anh em chỉ cần đưa chuột vào cái con mình cần đánh, sau đó các bạn niệm câu thần chú đó là Syllabum. Đó anh em thấy không? Sau khi niệm thần chú xong thì nó sẽ đánh nhanh qua 3 con này luôn. Và chúng ta chỉ cần đánh cái boss thôi là xong. Dùng khí 45 à, ngon đấy. Xác suất rơi cũng là xác suất thường thôi cho nên em có thể cày cuốc để kiếm vũ khí đấy. Hiện tại vũ khí của nhân vật chính mình mang cũng còn khá là cùi. 25 này, này 40 này. 40 đến 45 thì nó cũng không chênh lệch bao nhiêu lắm. Quan trọng là mình đổi mấy cái level thấp thôi, 25. Ví dụ như 25 của nhân vật chính này. Thanh niên lau nhà giống Kobe vậy. Đây là anh em song sinh với Kobe hả? Giống Kobe vãi luôn ấy. Ui cái gì? Ta sẽ chém cái chết Usopp rồi luôn. Căng à nha. Mày căng à nha. Dám giết đồng đội tao à? Ok. Rồi xong. Nhận nhiệm vụ gặp boss smoker thôi anh em là chúng ta hoàn thành được phó bản rồi. Ôm cây đợi thọ lại là gấp 56 rồi nè anh em.
Ôm cây đợi thọ là smoker hả? Thì ra smoker là ôm cây đợi thọ anh em ơi. Bí mật kinh phải là Aerodot và Arcano đánh nhau ở bên Hazard này. Tên của ba vũ khí cổ đại. Chết mẹ rồi, mình qua không nhớ rồi anh em ơi. Quên búp cái tu luyện này chứ. Nãy giờ quên búp cái này. Với lại cái tinh bàn nữa. Đầu vàng nữa anh em. Đầu vàng coi thử may mắn nó mới đâu ra cái gì ngon ngon sao. Ra tinh linh thạch là ngon. Úi trời ơi, mình cần cái tinh linh thạch này này. Đây này, cái này này. Ra cái đó là ngon đấy anh em. 900, đủ lên thêm cái nữa. Lên được 62%. Sắp lên 57 rồi. Vũ khí cổ đại là gì ta? Mình không nhớ luôn ấy. Uranus, Poseidon và Zeus. Uranus mình nhớ là có Uranus thì phải. 1 hoặc 2 thôi anh em. Pluton là có này. Đúng rồi. Vậy là các cái thứ hai đấy anh em. Đó, thấy chưa? Mình nhớ là có Pluton với lại con gì cái gì đó, tích đớt gì đó. Người sở hữu cái miệng kính nhất thế giới là Sentomaru. Ok, xong rồi. Yêu chiến phó bản thôi. Rồi tất nhiên thì mình sẽ đánh nhanh qua mấy con này luôn nha anh em. Mấy con này nó khá là nhảy nhép cho nên mình đánh nhanh luôn. Sẵn tiện thì nghiên cứu cái này. Vậy là cường quá nữa. Quá nhận đi. Hiện tại đây đang 100% anh em. Phải tranh thủ cường quá. Quá ngon. Rồi. Đánh nhanh lên anh em. Đưa chuột vào và niệm thần chú thôi. Syllabum. Đó. Thấy chưa anh em? Chỉ cần niệm thần chú là mọi thứ sẽ xong xuôi thôi. Và để chiến thắng cái phó bản smoker này thì mình sẽ dùng đến một con quái thú, một con tướng mà mình vừa được chiêu mộ được, đó là con Nami. Cho nó ra trận một chút luôn cho nó đỡ ngứa ngáy tay chân anh em. Vậy là ai đến với smoker để xíu đi xem Nami cấp bao nhiêu rồi chứ. Nami hiện tại là cấp 41. Đồ của VV không biết có mang được hay không. Này 40. Chắc là được rồi. Còn ok 10 phút. Còn 10 phút. Ok anh em, mình đã hết tài khoản rồi. Mang cho Nami thì cái ma khí này cũng còn cùi nha anh em, cho nên là sát thương không được cao nên thông cảm nhá. Đó, cho vô. Đứng ở vị trí này thì chắc cũng được rồi đấy. 125k luôn kìa. Hồi nãy là bao nhiêu k ta? Hình như là VV. Mà tất nhiên là đúng rồi anh em, đồng đội tấn công thì lúc nào nó cũng mạnh hơn cả đồng đội búp nộ cả. Cho nên đó đều chắc chắn rồi. Tranh thủ cường quá phát. Rồi xong, bây giờ mình sẽ cho ai đánh với ông Smoker trước chứ. Trong phim hình như là cái đoạn này là ai thắng ta? Hình như là ai thắng đúng không anh em? Không biết là ai thắng nữa. Mình cũng không có phim nhiều cho nên cái tập đó mình cũng không có theo dõi được. Khá là đen. Ok. Rồi, thôi, được rồi, kết thúc tại đây. Sao mà nói chuyện lắm đấy nha. Rồi xong rồi đó anh em. Có thể được cái áo 45 này, được báu vật nữa này. Ngon, báu vật này ngon nha. Tăng sinh mệnh rồi các kiểu, được cái danh hiệu này. Ok, chúng ta cùng xem coi Smoker nhả khói như thế nào nha. Gặp con Nami đây thì hết nhả khói rồi. Cho nên cũng hơi tội đó, thôi mình đưa lên đây đi cho nó nhả khói đi. Chứ đặt dưới đó nó dạo nổ sao nhả khói được. Rồi mới đập một cái gần nửa ống rồi, đánh đấm gì nữa em. Smoker nhả khói này vậy là không được rồi. Rồi xong rồi, chết rồi. Chưa kịp nhả khói. Vậy mình đặt Nami đây làm gì cho mệt rồi. Nami có nọ chưa? Đấy anh em. Ok, mình nghĩ chắc là Nami cũng được đánh một tuôn đấy. Chắc là không được rồi. Đây. Được 3k rưỡi. Cũng được, Nami trẻ trâu vậy được rồi. Có quà này anh em. Wow, quà này là được cái viên cùi bắp này đó hả? Chán thế. Viên đó thì làm ăn gì? Đâu rồi? Túi chật cái đó chạy đâu mất tiêu luôn rồi. Mình sẽ bán đi cái nhận cùi bắp một chút. Cái nhận này 40 giờ chắc cũng không cần thiết nữa đúng không? Nhận 35 này bán đi. Nhận cái này về. Mấy cái này thì có thể đổi ra được này. Wow, tầm bạo anh em. Tranh thủ thời gian tầm bạo kiếm đồ. Wow, gần lên được cấp cuối luôn. Khá là ngon. Để mình giao lại dẫn quà đã. Hai rương luôn anh em, khá là ngon. Rồi, nhận nhiệm vụ thôi. Ôm cây đợi thọ anh em. Smoker chán vậy là. Đến Rabase. Đây thì gặp Crocodile này. Cường quá báu vật. Mình vừa mở được hệ thống mới là cường quá báu vật. Đến Rabase thôi nha anh em. Đến cái chỗ của Crocodile. Ok man. 73%.
Chương 5 bóng tối sa mạc hoàng gia. Đấy, gặp crocodile nha anh em. Ấy, mở được Alibu rồi này, ngon thế. Wow, mình đã mở được Alibu rồi anh em ơi. Cường qua báu vật một lần này, ngựa một sừng này. Nhận nhiệm vụ cái đã. Smoker. Rồi quay lại thôi. Ra ba xe gì đó. Ngựa một sừng là chúng ta sẽ cải tạo thuyền nha anh em. Nhớ không nhầm là cải tạo lên ngựa một sừng, sau đó là mở ra lại này. Ôi, này phải nâng cấp lại từ đầu hết luôn à. Căng thế à. Mắt căng anh em ơi. Kinh quá. Ngựa một sừng. Thuyền ngựa một sừng. Ok. Thằng lằn bị nô dịch hả? Này là có bản mới thôi, không có gì hết. Bây giờ thì mình sẽ vào Alibu. Đấy, hiện tại mình đã mở được Alibu rồi nè anh em. Khá là phê. Bắt cá thôi, bắt đầu nuôi cá này. Đấy, nuôi cá này anh em. Mở cái này thì mất 5 vàng này. Tiếp tục nha anh em. Hiện tại vẫn chưa mở được thu thập. Thu thập Alibu còn lâu. Phải vượt qua tới Kaku đấy. Kaku thì mới rèn được đồ. Mình nhớ là như vậy. Khá là lâu. Vậy thì bet mình chắc là cho ăn được rồi nhỉ. Để mình xem con bet nào nó mạnh hơn thì mình trang bị vô. 125k. Cái này 126k, vậy là con bò biển này mạnh hơn này. Mình sẽ cho con bò biển ăn. Tiến hóa được chưa men? Chưa được. Cường quá này chắc cũng được này. Chưa được luôn. Ok, thôi được rồi. Rồi, clip mình hôm nay đến đây thôi. Clip khá là dài rồi. Cảm ơn anh em rất nhiều đã theo dõi clip tân thủ của mình nha. Và hẹn gặp anh em vào clip tân thủ tiếp theo. Phần tiếp theo mình sẽ khám phá Rabase gặp crocodile cho anh em xem, cũng như là những cái hệ thống mới. Rồi, cảm ơn anh em rất là nhiều nhé. Nhớ like video, subscribe cái kênh đầy đủ cho mình nha. Với lại có quảng cáo thì nhớ click cho mình. Rồi, cảm ơn anh em.